ourselves, but we can give Frodo his chance. Salazar là một thợ săn cướp biển huyền thoại, vô cùng đáng sợ và ám ảnh trên vùng biển Caribe. Ông là một người Tây Ban Nha, có gia đình, đã bị cướp biển lấy đi sinh mạng khi ông vẫn còn nhỏ. Ham muốn trả thù đã biến ông trở thành một sĩ quan cao cấp của hạm đội Hải quân Hoàng gia Tây Ban Nha, là một thuyền trưởng của một con tàu hải quân chuyên đi săn cướp biển. Thế nhưng, chuỗi săn hải tặc huy hoàng của ông lại bị một tên cướp biển trẻ tuổi có tên là Jack Barrow shut down trên vùng Tam Giác Quỷ. Thế nhưng nhờ sức mạnh đen tối, Salazar vẫn được hồi sinh, trở thành một bóng ma trên biển cả. Tuy nhiên thì ông ta và thuyền của mình lại không thể rời được khỏi Tam Giác Quỷ, chỉ có thể ở đó để tàn sát những ai đen đuổi đi vào, và rồi ông ta thoát được ra khi mà Jack bán chiếc la bàn của mình. Ông ta lại trở lại làm hung thần của biển cả với một sức mạnh thần bí còn khủng khiếp hơn, và cuộc truy đuổi trả thù kẻ đã đánh bại ông ta khi xưa chính là Jack. Và cuộc truy đuổi đó đã được diễn ra trên phim Cướp biển vùng Caribe phần 5. Vậy Salazar thực sự là ai? Ông đã phải trải qua những gì trong cuộc đời? Sức mạnh của ông ta từ đâu? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nhé! Salazar được sinh ra trong một gia đình đô đốc hải quân Hoàng gia Tây Ban Nha giàu có. Là một đứa trẻ, Salazar có mọi thứ cần thiết để ông có được một cuộc sống sung túc, hạnh phúc. Nhưng tới một thời gian sau, quan chức Tây Ban Nha phát hiện ra rằng sự giàu có của gia đình Salazar đến từ của cải hối lộ của những tên cướp biển để chúng có thể ra khơi mà không thể bị phạt. Thậm chí, ông nội của Salazar còn bị chính lũ cướp biển sát hại, còn cha và mẹ của ông thì lại bị chính quyền bắt vì tội phản bội, cả hai đều đã bị xử tử. Biết rằng cướp biển là nguồn gốc của mọi sự bất hạnh đã phá hủy gia đình mình, Salazar đã lập ra lời thề sẽ tiêu diệt tất cả những tên cướp biển trên vùng Caribe để không gia đình nào phải chịu cảnh như mình. Khi lớn lên, Salazar gia nhập Hải quân Hoàng gia Tây Ban Nha và nhanh chóng trở thành một sĩ quan cao cấp, trung thành với nhà vua và đất nước bởi những tâm huyết mà ông đang theo đuổi. Khi này, ông trở thành thuyền trưởng của tàu Silent Mary, một chiến thuyền cực kỳ mạnh mẽ. Nhờ đó, ông bắt đầu công cuộc săn cướp biển của mình trên cả bờ biển, coi đó như sứ mệnh của cuộc đời mình. Người ta kể rằng ông đã săn lùng và giết hàng ngàn cướp biển không thương tiếc. Việc đó thành công đến nỗi khiến ông cực kỳ nổi tiếng trên biển cả, với biệt danh là người đồ tể của biển cả. Tới một ngày, vì bị dồn vào đường cùng, những tên cướp biển cuối cùng của vùng Caribe đã hợp lực lại để nhằm đánh bại Salazar. Cuộc chạm trán diễn ra với tàu Silent Mary và 10 tàu cướp biển khác. Mặc dù là một đấu lại 10, nhưng Salazar vẫn chủ động tấn công từng tàu cướp biển, nhanh chóng chứng minh cho lũ cướp biển thấy rằng hỏa lực của Silent Mary và kỹ năng của các thủy thủ đoàn của ông vẫn là vượt trội hơn rất nhiều so với lũ cướp biển. Trận chiến đã kết thúc thảm bại cho lũ cướp biển, với phần lớn hạm đội của chúng đã bị tiêu diệt. Salazar rất hài lòng với những chiến thắng đầy uy lực của mình. Tuy nhiên thì khi này, ông ta được thông báo là vẫn còn vài tên cướp biển vẫn còn đang sống sót ở các xác tàu. Mặc dù chúng đã phất cờ trắng đầu hàng, nhưng Salazar vẫn ra lệnh cho một đội lính bắn toàn bộ những tên cướp biển này, không một chút thương xót. Khi mà những binh lính báo hoàn thành nhiệm vụ, Salazar đứng trên bong tàu, nhìn những chiếc thuyền bốc cháy và nghĩ rằng nhiệm vụ của mình đã kết thúc, thì ông lại nghe được một giọng nói của ai đó gọi mình từ phía sau. Ông ta quay lại nhìn thì thấy vẫn còn sót lại một chiếc tàu cướp biển nữa. Một tên cướp trẻ tuổi trèo lên tổ quạ và hét lên với Salazar rằng anh ta sẽ tha cho ông nếu ông đầu hàng ngay lập tức. Rồi tên cướp biển đó nhảy lên bong, giơ cao lá cờ hải tặc đen rách nát một cách đầy khiêu khích. Không muốn để một tên cướp biển nào trốn thoát, Salazar đã ra lệnh cho tàu của mình đuổi theo chiến đấu. Con tàu cướp biển đó chạy tới vùng Tam Giác Quỷ, một khu vực bí ẩn được bao quanh bởi những rạn san hô khổng lồ và bóng tối vĩnh cửu.
tin rằng lũ cướp biển đó đã lên kế hoạch trốn thoát qua đường hầm khổng lồ dẫn vào nội địa của Tam Giác Quỷ. Salazar đã chọn cách đi theo những tên cướp biển để vào vùng biển không xác định này, nhưng gần tới nơi thì chúng đã ném dây thừng xung quanh các rạn san hô gần đó rồi kéo tàu đi hướng khác. Biết rằng người của mình không đủ thời gian để thực hiện các thao tác tương tự và tránh va chạm phải tàu cướp biển, ông đành hạ lệnh giữ cho tàu đi thẳng về phía trước. Ông liếc nhìn tên cướp biển trẻ tuổi chính là Jack Sparrow đó lần cuối, rồi tiến vào vùng biển không xác định. Chiếc tàu nhanh chóng va chạm với những tảng đá gần đó, làm hư hại mũi tàu, khiến nhiều người đã bị văng ra ngoài. Cú va chạm dẫn đến một vụ nổ lớn từ lượng thuốc súng bên trong con tàu, khiến cho con tàu chìm trong biển lửa và thiêu sống gần như toàn bộ đoàn thủy thủ. Salazar đã cố gắng chạy thoát, nhưng một khẩu súng từ cột chính rơi xuống trúng đầu ông, khiến ông tử vong, đồng thời hất văng ông ta xuống dưới biển. Tuy nhiên thì ngay cả cái chết cũng không phải là dấu chấm hết cho Salazar. Khi cơ thể của ông bắt đầu chìm vào sâu trong Tam Giác Quỷ, các vệt ánh sáng đỏ kỳ lạ bắt đầu xâm nhập vào các thi thể đã bỏ mạng. Điều đó làm hồi sinh Salazar dưới dạng thây ma, nhưng giờ đây thì ông lại bị mắc kẹt cùng với những thủy thủ cũng được hồi sinh trở lại như mình tại Tam Giác Quỷ và không thể ra ngoài được, buộc phải trải qua nhiều năm trong bóng tối vĩnh hằng tại đó. Qua nhiều năm, Salazar bằng các thông tin có được từ các con tàu khác cũng đã vô tình đi vào vùng Tam Giác Quỷ mà biết được rằng tên cướp biển trẻ tuổi đã gây ra cái chết cho mình chính là Jack Sparrow. Ông cũng biết được thông tin là Jack đang sở hữu một chiếc la bàn thần kỳ, một vật phẩm có thể giải thoát được cho toàn bộ đoàn thủy thủ của ông khỏi Tam Giác Quỷ nếu như Jack phản bội lại nó bằng cách cho nó đi. Vì nó sẽ giải phóng nỗi sợ hãi lớn nhất của kẻ phản bội, và Salazar chính là nỗi sợ hãi lớn nhất của biển cả và bao gồm cả Jack. Một khoảng thời gian sau, khi đã trải qua những ngày buồn chán ở Tam Giác Quỷ, thì Salazar đột nhiên nhìn thấy đỉnh của vùng Tam Giác Quỷ sụp đổ, cho phép các tia sáng mặt trời xuyên qua những đám mây đen phía trên của vùng Tam Giác Quỷ. Những rạn san hô khổng lồ xung quanh cũng bắt đầu sụp đổ. Salazar chắc chắn rằng Jack đã phản bội lại chiếc la bàn, và nó cũng đã giải phóng nỗi sợ hãi của Jack chính là mình để trả thù lại sự phản bội đó. Vậy là Salazar và đoàn thủy thủ của mình được giải phóng khỏi Tam Giác Quỷ mà vẫn giữ được hình dạng thây ma đầy ma quái của mình. Salazar vui mừng nhưng cũng ngay lập tức thực hiện lại nhiệm vụ của mình, đó là giết tất cả những tên cướp biển trên thế giới và trả thù Jack Sparrow. Tàu của Salazar đã chạm trán với những tàu hải tặc của Hector Barbossa khi hắn đang cai trị các vùng biển với một hạm đội 10 tàu cướp biển. Các con tàu của Hector nhanh chóng bị tàn phá, các thủy thủ cũng bị sát hại và mỗi con tàu được để lại một người sống sót để kể lại câu chuyện về người chết nắm quyền của biển cả. Sáng hôm sau, tới lượt chính tàu của Hector bị truy đuổi, nhưng với sự khôn ngoan của mình, Hector đã lớn tiếng rằng hắn ta biết được cuộc tìm kiếm Jack Sparrow, làm cho Salazar ngừng tấn công và nhảy lên tàu của Hector hỏi chuyện. Hector bình tĩnh nói với Salazar rằng Jack đang muốn tìm chiếc đinh ba. Salazar nói rằng biển thuộc về người chết và không có kho báu nào có thể cứu Jack khỏi cơn thịnh nộ của mình cả. Ngay khi Salazar định đâm Hector thì Hector nói rằng ông sẽ tìm ra Jack giao cho Salazar vào lúc mặt trời mọc. Salazar đồng ý và tạm thời tha cho Hector và thủy thủ của ông ta. Hector lái tàu của Salazar tìm kiếm suốt đêm nhưng vẫn không có dấu vết nào của Jack. Điều đó làm cho Salazar thiếu kiên nhẫn, nhưng mặt trời chưa mọc thì thỏa thuận vẫn chưa kết thúc. Ngay khi mặt trời chuẩn bị xuất hiện thì Hector tìm được ra con tàu mà Jack đang sử dụng. Salazar đã cố gắng truy đuổi nhưng Jack kịp vào bờ. Điều đó làm cho Salazar không thể đi tiếp được vì sẽ bị tan biến nếu như chạm vào mặt đất. Salazar phẫn nộ quay về thuyền để giết hết đoàn thủy thủ của Hector, nhưng Hector nói rằng sẽ lên bờ để bắt Jack về cho hắn. Nhưng rồi Hector lại chọn phản bội lại Salazar và trốn thoát cùng Jack trên con tàu ngọc trai đen.
Salazar điên cuồng đuổi theo phía sau và bắt kịp được con tàu ngọc trai đen. Jack và Salazar đã trực tiếp đối đầu với nhau, nhưng khi chuẩn bị tung ra đòn kết liễu thì một hòn đảo xuất hiện trước mặt cả hai con thuyền, khiến cho Jack có cơ hội trốn thoát lên đảo. Khi Jack tìm thấy cây đinh ba của Poseidon dưới đáy biển, Salazar đành phải chiếm hữu cơ thể của Harry để có thể tiếp cận được Jack, bất chấp việc này có thể làm cho Salazar mắc kẹt trong thân thể đó mãi mãi. Salazar tin rằng đây chính là cây đinh ba sẽ có thể giải thoát được cho ông ta, nên đã sử dụng thân thể của Harry để tiến tới gây chiến với lại Jack. Chiến thắng gần như đã cận kề khi Salazar cầm được vào cây đinh ba và hành hạ Jack trong vui sướng, nhưng với sự giúp đỡ của Harry, cây đinh ba đã bị vỡ tan, phá vỡ mọi lời nguyền của biển cả. Điều đó làm cho Salazar và đoàn thủy thủ của ông ta trở lại nguyên dạng bình thường là những con người, nhưng đó cũng là kết thúc của hắn ta khi các bức tường nước đang đổ sụp, làm hắn ta bị chìm vào lòng đại dương, kết thúc cuộc đời độc tài trên bãi biển của hắn ta. Trước khi chết đi sống lại thì Salazar đã đi thuyền trên biển cả trong nhiều năm, và trong thời gian đó, ông đã tạo cho mình một danh tiếng đáng sợ. Ông ta đã trở thành một huyền thoại theo đúng nghĩa của mình, mặc dù đó là một huyền thoại đáng sợ. Tàn nhẫn nhưng cao thượng, ông ta đã cống hiến cuộc đời mình trong Hải quân Tây Ban Nha để tiêu diệt tất cả những tên cướp biển khỏi vùng Caribe. Lòng căm thù của ông dành cho những tên cướp biển lớn tới mức ông không coi những tên cướp biển là con người, mà coi đó là những căn bệnh nhiễm trùng và sẽ không thương xót với chúng, kể cả khi chúng đã đầu hàng. Cũng chính vì sự thù hận quá cao mà ông đã dễ dàng bị mắc phải cái bẫy do Jack tạo ra, dẫn tới một cái chết không đúng lúc đối với ông. Khi đã là một thây ma, sự tàn ác của Salazar tăng lên tới đỉnh điểm không một chút thương xót cho các nạn nhân của mình. Ông ta sẽ không quan tâm rằng mình đang tấn công ai, kể cả đó có là hải quân đi chăng nữa. Vốn là một sĩ quan hải quân hoàng gia Tây Ban Nha, Salazar luôn mặc đồng phục trắng và đen lộng lẫy với 3 huy chương ở bên trái áo khoác, bằng chứng cho nhiều thành tích của ông trong thời gian phục vụ cho đất nước. Ông cũng là một kiếm sĩ lão luyện khi đã đánh bại vô số hải quân hoàng gia Anh và đánh bại cả Jack một cách dễ dàng. Khi là một thây ma báo thù, ông ta nguy hiểm hơn bao giờ hết, với tư cách là một thực thể có những khả năng siêu nhiên. Như là đi trên mặt nước và đi xuyên qua các vật thể rắn, ông ta cũng có toàn quyền kiểm soát con tàu của mình, khiến chiếc tàu dường như không thể bị phá hủy được. Ông ta cũng có thể hồi sinh được xác cá mập và sử dụng chúng để săn đuổi kẻ thù, điều đó khiến cho lực lượng của ông không thể bị ngăn cản bởi những chiến thuyền thông thường. Tuy nhiên, mặt trái của nó là việc ông không thể đi trên vùng đất khô cằn, buộc phải trải qua cuộc đời của mình trên những con tàu trên mặt nước.